Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cùng đến đại đức thắng thịnh, vì đức Phật hơi cao nhớ thiết chúng sanh, tình duyên diệu pháp luân giao đạo ngã mùng, như á liêu sanh toát tự đi khổ đạc lạc, tất chư sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Sutya Doye Olahudi Sanmyo Samputosye. Namo Tak Tak Tha Toya Daya Alaha De Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao va bai jie wan jie nan zao yu. 我今见闻得受持，愿解如来真实义。All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, all Venerable Bhikshunis, all good knowing advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa Sư Cô, kính thưa quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sang人, 各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Okay, we are back to the lecturing on the Amitabha Sutra on slide 359. Today is June the 5th, 2011, in Rosemead, California. There you go. Where were we? I don't remember what we talked about the last time. Let's see, let me check here. How come it's not working anymore? Okay. Anyone has any questions? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Brand, welcome to our new friend here. Again, I'm sorry I'm late. Let's see. Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? No? All right. There's a question. Why were we reborn into the Pureland? And why is there such a big deal about non-retreating? I mean, why when we were born to Pureland, we obtain non-retreating? Câu hỏi là khi mà chúng ta mà đắc được vãng sanh về tây phương cực lạc sẽ được bất thối, nghĩa là sao? Có lợi gì? When we cultivate, we encounter a lot of obstructions that cause us to regress. What it means is that in Buddhism, there's a concept of reincarnation. So not only do we regress this lifetime, we also regress in future lifetimes as well. Okay, and it's like trying to go somewhere, trying to go to your destination,
and you get sidetracked constantly. You cannot get there. And therefore, the objective in Buddhism about cultivation is ultimately to become a Buddha. To us, is one of the most worthwhile goals you can have in life. It's just like in the Western culture, we believe in setting goals and devise plans to reach those goals as quickly as possible, as efficiently as possible. And if we set a goal for Buddhahood, to become a Buddha, which is the biggest accomplishment you can ever dream of, or think of, conceive of, okay, for anyone. This is how really the Buddhist complex, secret desire. They feel the superior because they know they have the ultimate end goal for all living beings in mind. And so if you really believe that you want to become a Buddha ultimately, then the only obstruction to it is regression. You want to get there quickly, and regression or retreating is the thing that keeps on delaying and postponing your getting to your goal. Bên Phật giáo mình có cái quan điểm là mình muốn thành Phật. Tại vì thành Phật là một cái chuyện quan trọng nhất quý vị có thể làm được. Chẳng hạn như cái người thế gian thì có thể ham làm tiền, làm giàu có, làm nổi tiếng, làm sung sướng. Còn bên Phật giáo, cái nguyện vọng mà tối thượng của người biết tu để thành Phật càng sớm càng tốt. Cái lý do cái vị chưa thành Phật được tại vì cái vị cứ bị thối chuyển hoài, cứ thối lui hoài. Okay. Một ngày tiến bộ một tí thì tiến bộ một ngày thì thối lui 3 ngày. Đó là chuyện rất thông thường về cái chuyện tu hành của loài người. Thành ra cái mà bất thối rất quan trọng. Rất quan trọng là tại vì mình có mục tiêu đó, mục tiêu đại cao nhất mà quan trọng nhất của cuộc đời đó là cứ bị đổi hướng hoài, cứ bị bị cản trở hoài. Thành ra cái chuyện mà bất thối là chuyện trong một những cái yếu tố quan trọng cho mình có thể đạt tới mục tiêu mà sớm hơn. And therefore, in summary, the non-regression, non-retreating is one of the important consideration for any path, any methodology you take, so that you can reach your ultimate destination, meaning Buddhahood, meaning Nirvana, meaning you can get to enjoyment and suffering and enjoy pleasures forever, as quickly as possible. So non-regression, non-retreating is of a primary importance for cultivation because it takes out the uncertainties. It gives you the certainty you cannot get otherwise. Thì bên cái bất thối nó quan trọng ở chỗ là nó giúp mình đặt tới cái mục tiêu của mình mà một cách chắc chắn, chứ không còn cái chuyện bấp bênh nữa. Tại nếu quý vị còn cái bất thối là quý vị còn bấp bênh, ngày này tiến bộ, ngày sau chưa chắc tiến bộ, ngày mai tiến bộ thì ngày mốt có thể là bị thụt lùi lại. And so there are many conditions for non-regression. Thì mình sanh qua cái cõi tịnh độ nó có nhiều cái duyên để mình có thể đắc được cái bất thối. Number one, the major obstruction to you getting to your goal is that you are bound by illness and suffering. Cái lý do thứ nhất mà quý vị không đạt tới mục tiêu quý vị là tại vì quý vị bị bệnh hoặc là bị khổ quá, thành thối chí. Because no longer, as long as you're not bound by illness and suffering, then you have less chances of regressing. Vì không bệnh, không khổ, thành ra quý vị bớt một cái loại duyên rất lớn để quý vị thôi lui. Number two, no disobedient conduct. Thứ nhì, vô vi hành. Nghĩa là sao? What does it mean? No disobedient conduct. Vô vi hành nghĩa là sao? Roberta, are you awake? Okay. What does it mean? Non disobedient conduct.
I know you can have a hard time keeping your eyes open. Yes, but all the chanty, I'm sure. Yes, text. What is disobedient conduct? Don't have the opportunity to misbehave. No. Jimmy was disobedient conduct. I'm sure this is what Jimmy excels in doing. Not listening to your parents to do what they tell you to do. Yeah, because you're Chinese, so you can understand the Chinese character. It's very clear, right? You go against the instructions. Are you Chinese too? Yeah? Yeah, see, 违而为。这个叫做什么？违。无为。二声。Number 2, right? Yeah, 对。无为行故。无为。第三声。第二。Okay. 无为。It means that you go against the instructions. Meaning that this is what we human beings like to do, especially Caucasians. You can tell anything, nothing is wrong. But as soon as your parents tell you something, your teacher tells you something, you insist on doing just the opposite. That's exactly right. Especially the children, the young children. Nhất cái xã hội này mà như thời đại này, cái vô vi nghĩa là sao? Vi là có nghĩa là không nói thôi thì không sao hết, mà nói một cái sai họ một cái dạy nó hại là chắc chắn họ làm ngược lại. Okay. Tại vì chúng ta thích làm ngược lại cái lời giáo huấn. Because we enjoy going against instructions to assert our independence. Isn't that right? Yeah. Tại sao mình đi ngược lại? Tại mình muốn là mình được tự chủ. Không thích nghe lời ai hết. Because ultimately, our ego says, you can't tell me what to do. Tại sao có chuyện vô vi? Tại mình thích đi ngược lại cái lời nói. Tại vì cái ngã mình nó không thích ai nói mình làm gì hết. Không thích bị sai. No one likes to be told what to do. This is why parents fail. Because they like to tell children what to do. You cannot teach children by telling them what to do. Cái chuyện là bởi vì cái chuyện làm cha mẹ họ trật chỗ đó, họ không biết rằng là không thể nào sai bắt nó làm theo cái ý mình được hết. Questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? Yes. I think it helps if you teach them why they should do it instead of just telling them to do it, so you can trust their own. Okay, good point. Ông này ông nói là rất là có thể nó tốt hơn nếu như mình người cha mẹ phải giảng cho con cái biết tại sao phải làm như vậy. Okay, what do you think? You agree or not? Quý vị đồng ý là không? You remember how when you were younger and your parents told you what to do? Okay, would it help then back then? That they explain to you things. John nods his head. No, he didn't nod his head. I think this is not right. No. Tôi hỏi là mấy người lớn tuổi đó, lúc quý vị còn trẻ đó, lúc cha mẹ mình sai nói mình dạy mình nếu mà họ giảng cho mình biết tại sao mình làm như mình có nghe lời là không? You would not, it wouldn't help. Why not? It wouldn't help for you. Why not? You're contrarian, aren't you? If people like to do certain things, you don't want it. Am I correct? Well, not so much as I just like to make my decision. My decision might be the same as the person that's telling me. Uh-huh. But I mean, I'm not going to do something opposite just because somebody said something.
You like to be original. Yeah. Okay. I have to think of it myself. Yeah, it's being original. It has to be. It's like you have a propensity to be different, to be express yourself, right? Not exactly, but it's kind of right. It's almost right. It's almost right. It's helping you understand what's almost right. So what's right? Well, but I can say all my children are the same way, because that's. Is the children are the same way? Yeah. Mm-hmm. If they don't think of it, if they don't figure it out for themselves, if they think of something, that they want to do something, there's don't bother telling them. Mm. No, because they're not going to do it. They do look up to you, don't they? In some ways. I don't know. Yeah. Children do. They don't realize it. Okay. Yes, John? More of our own ego imperative showing through. We want to do what we satisfies us, even from a very young age. Is it closer to what it is, Tex? I don't know. You don't know. I'm not going to say it. I don't like that dismissing things with words like ego. Well, it's just your ego. That's just John didn't mean it that way, but it basically that's kind of put down. He didn't mean it that way, but I don't accept that. You don't accept it. Boy, you're getting so... You notice how text has changed? Before he says, that's bunk. Now he says, I'm not so sure. He's being political. Maybe he's getting older. That's very good. There's ways to express yourself and say the exact same thing without offending people. And still keep the conversation going. It's so important to do that. Learn to do that. That's what cultivation is. We don't disagree. We don't agree all the time. This is what you have to learn. You people in the world have to learn. When you're with others, we disagree all the time. It's so important to learn to express yourself, your disagreement in a way that does not cut off the conversation. How you do that? Number one, avoid offending people. Don't be like me, okay? I offend people because I like it. But so it's pretty good. It's pretty good. I'm glad to see that. Anyway, yes, Roberta. She's awake now. Well, I'm thinking about what people are saying here. Yes. You're raised, in my culture, I was raised to obey no matter what. Right. Too bad. Me too. That's the way it is. Yeah. And I didn't like that. You didn't like it? There were so many restraints that I couldn't be like everybody else, I thought, that was doing whatever they wanted as a child and growing up. Yes. So I just did it and took the consequences, and there was always bad consequences. Yeah, you pay dearly for choosing not to belong. And it made And the system makes sure that you pay for not integrating. You become a reject. And it puts a label behind your back. This is a reject. It hurts a lot. So I know what you're talking about. Am I close, or am I just in my imagination? You have to realize that society puts labels on you. And, you don't even realize it. As soon as they see Roberta, they say, reject. They tell each other. Next, make sure she's a reject. Huh?
Well, I'm exaggerating a little bit. I'm saying that That's what's really happening. Yeah. Right. But they make sure that that to tell people, to inform people that she doesn't belong. Don't waste time with her. Don't encourage her. Because if you encourage her, she'll become worse. Okay? She'll be much more rebellious, like Jasmine. Jasmine says, "I'm not saying anything, but I rebel." This is why Kenny likes her so much. Kenny rebels, but he shows it. Now he's learning to rebel and not be so vocal about it. Anyway, so if you dare go against the system, you pay dearly for it. Okay? The system makes sure that you conform. And it's still happening today in this world. It never stops. Never stops. This is why I like the American society so much more, because we're much more open-minded. We're so much more open-minded because of the different cultures that exist. There's so many undercurrents going on here. You go to Chinatown, it's entirely different. You go to Italian town, it's entirely different. You go to Vietnamese town, it's just like chaos. You go to to Japanese town, it's like a total hierarchy. You don't mess around with the system. So the American society culture is much more open-minded, much more tolerant, I think. We put up with a lot. Yeah, we put up a lot more. That is true. We tolerate intolerance. But underneath all that, it's still occurring. Yeah, underneath, as I said this morning, the Vietnamese still feel they're superior to the Indians. No matter what you do. And then the Chinese walk to the Vietnamese temple and say, "Oh, these Vietnamese, they don't know what they're doing." So, but that's normal. That's a normal part of the human existence. Okay? We discriminate against each other. We love it. We feel good about it. How do you get the discrimination? Oh my God. So why do we like to I think the text expresses itself well, but you missed the point. I have to agree with John. Deep down, it is the ego that says, "You can't tell me what to do." It's not about being original. It says, "You can't tell me what to do, period." Think about it. Okay? I do as I please, in other words. Ultimately, I work so hard. I make money. I gain knowledge. I gain power. Okay? So that I can do as I please. No one can tell me what to do. This is why I save money. I have money in my bank account. I don't need you. Right, Jasmine? Agree or disagree? I don't care, she says. I do as I please. I don't care what you say. I rest my case. Yes? But isn't it natural to want that, as long as you're not hurting anyone? Is it natural? Yeah, as long as you're not hurting anyone, because you're saying like it's bad
to have that. Did I say it's bad? I don't know. It sounds like it's bad. You're interpreting. I'm critical all the time. That's only because you don't know me. I judge all the time. I pass judgment and say, you are so inferior. Yes. So it sounded negative. I better change my ways. Yes. Is it necessarily bad? You agree with him or not? Ông này nói, I haven't explained anything in Vietnamese yet. Any need to translate into Vietnamese here today? Có ai cần giảng tiếng Việt không? I spoke a lot for half an hour, and now I suddenly realized, maybe what happened to Vietnamese translation? Vô vi hạnh. Tại sao mình không thích mình thích đi ngược lại cái lời chỉ huấn. Nó luôn nói tới, có người nói là tại vì tôi muốn tự quyết định lấy. Có người nói là nói này nói nọ, để chung quy nói ra là cũng vẽ lại một cái thôi. Có người nói rất đúng, một người nói cái mình muốn tự quyết định lấy, thiệt ra là cái ngã mình nó nói rằng là tôi muốn làm gì tôi làm thôi, không ai có quyền nói được gì tôi hết đó. Cái đặc tính của ngã là vậy đó, nó làm theo ý thích nó thôi, không ai nói được gì hết đó. The nature of the self is that it does what it pleases. No one else can tell him what to do. No one. Okay? And what's wrong with that? He keeps on insisting. Nothing, as far as I'm concerned. Thành ra cái đặc tính ngã nó đòi theo cái ý của nó thôi. Cái ngã nó hay vậy đó. Thì ông mới tới, ông hỏi vậy có gì sai quá vậy đó. Tôi nói theo ý kiến của tôi á, theo ý kiến của ngã của tôi thì không có gì sai hết đó. Okay, what's wrong with that? Where do I start? How much time do we have? Yes. You'll never get off the wheel with that attitude. Never get off the wheel. He doesn't want to get off the wheel. See, John, you're way too idealistic. No, it's too stupid. When you see, John, that's your weakness. You talk, you give people answer that are not necessarily applicable to them. You give answers according to your understanding. When people ask you questions, whether in dentistry or into the weather, into Buddhism, you have to give them in chunks that they can digest. You don't give Joseph like a pound of chocolate, even one piece at a time. You see, that's the art of parenting. You know, he can eat a pound of chocolate, no problem. But there's a part of teaching, the skills of teaching. Even on one piece of chocolate, and it says, you have to earn this. What's to earn? Sitting right there in front of my face. Thì tôi giảng cho biết, nhưng không biết là cái hỏi tại sao mà phải cái con ngã nó đòi làm theo ý nó có tai hay gì đó. Tôi nói tôi không biết có đủ thì giờ hay không. Cái ông học trò tôi mới nói là tại vì nếu mình để có cái thái độ như vậy, mình không bao giờ thoát được cái luân hồi. Tôi giảng cho ông nghe. Ông trả lời như vậy nó sai. Tại sao nó sai? Nó sai tại vì cái trả lời của mình nó phải thích hợp với cái người nghe, chứ không phải thích hợp với mình. Okay? Cái Phật Pháp là có ý nghĩa cái Phật Pháp như vậy. Mình không thể nào trả lời người ta mà người ta chấp nhận không được. Thì cái trả lời của mình nó sai. Let me reiterate. If your answer is nonsense to the questioner, then your answer is wrong.
Nếu cái người mà hỏi mình á, mình trả lời cho họ mà người ta không chấp nhận cái lời của mình á, là mình sai, nhưng mà là họ sai. You are wrong, not the person who asked the question or the person who failed to understand you. So you ask your friend here about getting out of the wheel. He says, I don't care about getting the wheel. I love the wheel, whatever it is. I do as I please. Now he's to be defensive. Thành ra mình trả lời, mình phải trả lời một cái phương diện người ta hiểu được, cái trả lời mới có ý nghĩa. It's also part of truly respecting people. If you give them an answer that they can accept, then you actually impose your will on them. There's a subtlety right there. Agree? Yes. Yes. I guess what I'm asking is, you're talking about, like, don't have such an ego and do whatever. Always think, like, I don't want to listen to this guy. So what are you supposed to do? Are you supposed to listen to what, do everything people tell you? Because that doesn't seem to be exactly what you're saying. It depends on where you're coming from. From my perspective, yes. So I'm wishy-washy. It depends on who you talk to. Nó bắt đầu hoang mang, nó vậy vậy. Giống như thầy nói như vậy, có vẻ như là mình thầy có vẻ như nói là phải what is, ông nói gì tiếng Anh tôi quên rồi. Anyone? He's very subtle. The gentleman is very, very, very subtle, very perceptive. He said something very perceptive. I liked it a lot, and then I immediately forgot what he just said. What did you say again, young man? What were I alluding to? Okay, well, you're supposed to avoid being always selfish and saying, I only want to do what I want to do. I don't want to listen to this guy. Mm-hmm. So what are you suggesting? Because you don't seem to be suggesting that we just do everything people tell us to do either. Right? And I say yes, from my perspective, yes. You're supposed to do what I tell you. Just make sure you, in no uncertain terms. Yes. A little introduction, perhaps. Yeah. This is Curtis. This is Diana's oldest son. Oh, is that right? Yes. Oh, I see. He has to come today. Oh, okay. He has to come today. Yes. Why? Welcome. Ông nói là theo thầy là mình phải nên nghe lời người ta. Tôi không nghĩ rằng thầy có ý thầy nói là mình phải bất cứ người ta nói gì mình phải là người nghe lời. Tôi nói tôi đồng ý. Tôi nói là theo phương diện tôi, cái gì tôi nói cái gì phải nghe lời hết. Cười, nhỏ cười. Yes, text. Well, in the general population, just all around the world in society, that if they're without ego, just about nothing would happen whatsoever. Okay. Okay, but then there's a huge problem with misguided ego. Mm-hmm. There's so much of it. Mm-hmm. And misguided ego will clash with every other misguided ego. Mm-hmm. So you have nothing but trouble. But if you if you apply your ego to accomplishing your goal, and the goal is useful or worthwhile or virtuous in any way, this can be a positive thing. You have to have a determination. You have to be. Good point. Ông này ông nói là nếu như mà trong cái xã hội này không có cái bản ngã thì không có ai làm được gì để được hết đó. Cái khổ là nhờ cái bản ngã đó mình mới có cái sự ham muốn mà tranh đấu để mà xây dựng lên. Như điều thường xuyên cái bản ngã mà nó dễ đi lạc lắm, thành nó có thể làm hại rất nhiều. Thành phải cần có một cái bản ngã mà có đạo đức thì mới có thể hành động được. Yes, John. But in the absolute
Điều ông kia ông ngược lại ông học trò tôi ông nói là như đều trong cái tuyệt đối thì không phải tất cả những bạn ngã đều là trật không? What do you think? Our ego is misguided? Vicky? What do you think? There's some good egos, I think. I don't think it's always misguided. Ask Jasmine. Are your egos misguided? Yes, Thomas, our intellectual expert. Are egos misguided? How can you function in the world without ego? Ở trong thế giới sao không có ngã, sao mà không sống được? How can you possibly belong? You remember we talked earlier about belonging? Who belongs? The ego belongs. And his ego the self. The self, yeah. Cái ngã không có ngã mà sao mà mình sống được? Trong xã hội không có ngã sao sống được? Hồi nãy mình nói mình tham gia mình thuộc lệ vào một cái hội đoàn đó. Ai thuộc lệ? Cái ngã mình thuộc lệ với ai thuộc lệ nữa? Ai tham nhập nữa? Ai quy y với Phật? Mình quy y với Phật chứ ai quy y với Phật? Remember, it's the ego who took refuge at the Buddha in the first place. Right? Who else took refuge? Without the ego, there's no Buddhism. Không có ngã, sao mà có Phật giáo được? How can you say it's bad? It sounds like it's a pretty good thing. It's a hippified notion that we should get rid of. It's a 60s notion, the corruption of ideas from India. No. Okay. If the ego is that important, then it seems like you are all agreeing on the fact that the ego must be guided somehow. Right? Must have some guidelines. It should be, yeah. Okay. Thế nếu quý vị nghĩ đến cái ngã nó quan trọng như vậy thì tôi nghĩ tất cả quý vị đồng ý rằng cái ngã nó cần có cái sự hướng dẫn. Okay. Because we use the word misguided. When the ego misguided and it can create a lot of harm. Cái ngã mà nó không được hướng dẫn, nó có thể tạo cái tai hại dễ sợ lắm. Okay. But the ego says, I don't need guidance. That's what stifles my creativity, stifles me from thinking outside the box. My ego says, I want to do what I want to do for myself anytime I want, whenever I want, whatever I want, because for me. That's right. This is catch-22, isn't it? If you have guidelines, you're constricting me. You don't allow me to be myself. You don't allow me to be at my best. Wrong. Not mutually exclusive. Yeah, I mean, most people don't think like that. You know, it's kind of in between. You know, I mean, you have your own. You do listen to the wisdom. It's such a reasonable viewpoint, isn't it? It's between. It's the middle way, as a lot of people put it. It's not extreme. It's not like me only, or I'm just a sheep, follow sheepishly. Those are the extremes, right? Okay, and there's something between. It says something has to be reasonable. Perhaps can we suggest that something that has some ideals, some virtues, something lofty? Sure. Okay, as a guideline. Sure. Because reasonable is not enough, right? Reasonable is boring. There's something beyond is like that appeals more to John because John wants to be outside the box. Yeah, and have a goal. Right? So it has to be more than the norm. Okay? The ego has virtues. The ego is virtuous. Is there such a thing? Sure. Some say yes, some say no. Okay. Okay. Thì cái ngã mà nó cho nói cái ngã mà như theo như cừu thì cũng không tốt, quá cực đoan này. Cái ngã mà nó là chỉ mình tôi biết thôi, không ai hơn tôi được hết đó, là cũng quá cực đoan. Thì cái ông này, ông trẻ mới tới ông cực tí xung mới nói là cái ngã ở giữa nó vừa phải thôi, gọi là ngã của trung đạo của cô Jasmine. Cô Jasmine cô nghĩ là cô có cái ngã của trung đạo, right Jasmine?
Cái ngã trong đạo nó không cực đoan, không quá cừu, không quá cứng đầu. Tôi vừa ở giữa thôi. Tôi đề nghị như vậy này, cái ngã đó ở giữa chưa đủ, phải cái ngã mà nó có một cái trí đạo đức ở trong, nó có cái mà nó cao thượng một trong mới được. We all agree with that. Some kind of middle ego that is somewhat lofty, somewhat both reasonable and idealistic somehow. Can we live with that? Thank you, honey. What is it? My food? From Tammy. Oh, Tammy. Tammy who? Oh, Tammy. Okay. And that's women. They make sure you have enough food. Okay? Make sure my ego gets enough food. It's so woman. But thank you for her. Okay. Thank her for me. Yeah. Okay. Make sure you thank her. Okay. Tell her have a good trip. Okay. Now, we all agree. Is it reasonable for everyone, or have any? Are we closer to some sort of ego that we all agree upon, or because I don't want Curtis to walk away from here. You guys, Buddhists, are so extreme. Okay. I'm not coming back here anymore because the kind of Buddhism you do is just like a cult. You have to do is to offer him some kind of Buddhist approach that makes sense to him. Otherwise, you're going to tell Diana, I'm not going to the temple either. If my son disapproves of you, forget it. Here's your chance to make it right for her. Okay, so can we work on some kind of ego that appeals to the rational modern thinker? Because that's what Curtis is asking for. You have to tell me something that makes sense to me from where I come from what I learned, how I was trained. Okay? Thành ra tôi muốn bàn cái chuyện, bỏ thì bàn cái chuyện này, thì mình phải trình bày cái quan điểm của Phật giáo về một cách để cái người mà thời nay đó, người trẻ thời nay đó, nhìn vào, nghe vào mà thấy được cái này nó có thể chấp nhận, mới có thể chấp nhận được dựa trong những cái mình đang học của trường học bây giờ. Ok? Chứ quý vị không thể nào giảng pháp bằng cách là tại vì cha mẹ tôi nghĩ như vậy là tôi chỉ cần giảng cái việc như vậy là đủ rồi. Thầy tôi giảng là đủ rồi. Mà phải giảng với cái pháp về cái phương diện mà cái người trẻ chưa bao giờ nghe cái Phật pháp á, ta học theo cái trường học đại học của Mỹ, của Việt Nam, của Nhật này nọ, họ nghe mà họ chấp nhận được cái đó. Cái đó là Phật pháp. Okay? Yes, Lan. So what do you want? What kind of ego should we have? Yeah, in between. Young, in between? Yeah, flexible. Flexible. Okay. So you wishy-washy like me? Yeah. Okay. Anyone else? Có ai có ý kiến gì khác không? Here's the problem I have for you. Assuming I'm offering you an ego under ideal conditions. Okay? Ví dụ tôi nói cái vị nghe, trường hợp như vậy này. Nếu mà có một định nghĩa một cái ngã mà nó lý tưởng, meaning it's reasonable, it's not extreme. Ngã nó sao? Nó ở trung dung, nó không có cực đoan. It has ideals, nó có lý tưởng. It has virtues. It can, for example, it sees ideal meaning that it aspires to help others. We agree on that. Chẳng như có lý tưởng nó là mình muốn giúp đời, giúp người. Okay? It has virtues, có cái đức. For example, it has compassion for others suffering. You see that people are suffering in Japan, even though we hate their guts, we're jealous of them, especially the Vietnamese. We still send money to the Red Cross. We still die with $10. We still, use our phone to give them $10. Okay, that's compassion. We're all capable of that. So it's virtuous. Okay, thì mình có cái đức, chẳng hạn như cái người Việt Nam cũng hơi ganh tị với người Nhật một tí. Nghe người Nhật bị động đất bên kia, mặc dù cái tâm mình ganh tị nhưng mình vẫn bấm cái điện thoại mình cho 10 đồng như thường. Okay, cái đó là cái lòng từ bi. Okay. We learned that so far. Anyone else wants to add something else with that ego?
Let me tell you the historical events. Kể quý vị nghe cái chuyện lịch sử loài người. In the old times, in China, I stay away from the Japanese because I criticize the Japanese too much. So I changed. I use Chinese history instead of Japanese history. Tôi dạy cả ngày chỉ trích người Nhật hơi nhiều. Mà tôi có vài người học trò người Nhật, thành tôi phải cẩn thận một tí. I have some Japanese pupils. That's why I need to be more political. I have lots more Chinese pupils. I don't care so much. I'm not. I admit to you, I'm careful with the Vietnamese as well. Tôi sợ người Nhật, người Việt, nhưng tôi không sợ người Tàu. Anyway, in Chinese history, in the first years of the formation of Chinese Empire, there is a king called Chính Sử Hoáng. Thời mà trong cái hoàng đế của bên lịch sử người Tàu có một người hoàng đế tên là Tần Thủy Hoàng. Quý vị nghe người đó? You have heard of him before? Curtis, have you heard of him? Hello. Okay. Okay, cảm ơn nhiều nha. Come back, huh? Okay, have a good trip. Okay. Yeah, come back. I'm sure you'll be back. Okay. Thank you. Okay. You're on our mailing list, so we keep you informed. Okay. Yeah. Okay. Thank you. Okay. Bye. So this Qin, Emperor Qin, the first emperor of the Qin Chinese, the first emperor at all in China. He grew up. He was a king of a small empire, and he aspired to unify the country for the sake of protecting his people. Ông Tần Thủy Hoàng khi mà ông làm vua, sinh ra làm vua của cái nước nhỏ thôi, thì ông có cái nguyện vọng là ông muốn thống nhất cái nước Tàu để bảo vệ cho dân Tàu, to protect his Chinese people. So what did he do? Để làm sao? He started building a huge army to invade his neighbor. Thì ông làm gì? Ông đồng dịch viên, ông thuê quân để đem lính của ông chinh phục cái nước bên cạnh. And he kept on expanding his empire by conquering neighboring countries, one after another. He instilled fear, his neighbors' fears, on the powers of his army. He has one of the most powerful and well-trained armies in China. He got to the point where all he has to do is say, I'm thinking of conquering you. What have you got to say? And they say, okay, I'm yours. Don't come, don't bother. We send you money, we send you gold, we send you offerings every year to make sure that to avoid devastation, to avoid suffering around people. Okay? Before he reached that point, he killed thousands and millions of people. Okay? Thành cái ông Tần Thủy Hoàng, ông giỏi lắm. Ông huấn luyện binh lính của ông, đánh đâu thắng đấy. Tất cả cái nước Tàu nó sợ ông luôn, tại vì nó chỉ nghe, ông chỉ cần tại cái lính ông giỏi quá, nổi tiếng quá, thành ra ông chỉ cần nói một cái bên kia nó sợ, nó đột, nó hàng phục ngay lập tức để nó tránh bị giết, tránh bị khổ. And he ended up unifying China after killing millions of people. Cuối cùng ông thống nhất được nước Tàu, làm xây một cái hoàng đế, làm một người hoàng đế đầu tiên bên Tàu, và giết triệu người. Okay, so this is a man that is reasonable. He said, "Oh, I'm doing this because of ideals. I'm doing this because I want to protect my people, the Chinese people." So he has ideals. He has somewhat virtuous as a man.
He's not doing for himself. Okay? Thành ra cái ông này là ông người trung dung, ông có cái lý tưởng, ông có tí đạo đức nữa. So, would you agree that after unifying the country, that it was a good thing to do? On the surface. And then he started deciding, okay, now I need to protect my people. So he built a Great Wall of China. And he killed at least 1 million people in the process as well. In the name of the protection of protecting his people. Rồi sau khi mà thống nhất nước Tàu rồi thì ông xây cái vạn tượng vạn Lý Trường Thành để bảo vệ dân của ông á. Trong khi mà xây cái vạn Lý Trường Thành như vậy là giết cả triệu người nữa, cả triệu người chết đó, để mà xây cái vạn Lý Trường Thành cho ông á. Okay? And then he decided that he says, I'm so great, I'm so good for my country, for China, that I should live forever, because then I can do even greater good. Sao ông ấy nói là bây giờ người tôi mà giỏi như vậy, người tôi hay như vậy, thì tôi phải sống trường cửu để tôi có thể làm lợi hơn cho dân tôi nữa. So he sought the eternal pill, the eternal life, and he killed everything that would represent anyone who would represent a danger to him, a threat to him. His enemies, all the books he burned, because the books that go against his who their comment about what's wrong or right with him, they would burn. He would burn them up. Okay. Then bắt đầu ông làm sao? Ông giết những cái người mà dám chống đối lại ông. Ông đốt hết tất cả những sách vở trong cả nước Tàu, đốt hết tất cả để không có những tư tưởng mà đi ngược lại tư tưởng của ông. My point is that you can start out on paper as someone reasonable, not extreme, idealistic, virtuous. Okay? Over time, that ego does not stay there. It will migrate to an extreme somewhere. Okay? You get to the point where the ego, as if you use the word ego, okay, at all, has one thing that you cannot deny. One thing that is the ego, about the ego, that no one can ever take from the ego. Thành ra bước đầu là một cái có người ở trung dung, có lý tưởng, có đạo đức, từ theo thời gian cái ngã đó nó thành cực đoan, nó dời về cái chỗ cực đoan. Tại sao như vậy? Tại trong cái ngã, khi dùng cái chữ bản ngã, nó có một cái mà quý vị không thể nào từ chối được, không thể nào mà bỏ nó được. Là cái gì? What is that? This is very important, guys. Cái chuyện này rất quan trọng. Vicky, what is it? So one characteristic about the ego that will always be there, whether for the people who were in the past, who are now in its present time, as well in the future. They will have this one characteristic. Will always be there. What is it? Không biết, không cần cái ngã của quá khứ, hiện tại hoặc là vị lai. Có một cái mà quý vị không thể nào mà thiếu được. Yes, text, what is it? Attached to the self. Chấp vào cái ngã. Yes. Yes, Janice. Self-serving. Yes, Vicky. Desire. Yes. Jasmine. She just walked in. Yes. What is it? Thomas, what is it? Tự bảo vệ lấy. Yes, who else? Routine. 想怎么样？那个自我。What is it? 不是伤害其他人，自己的私心很重的一个自我。
close. Yes. Bạn tính nó là sao? Có một cái không bao giờ nó đổi được hết. Là cái gì? Hiền nhã. Một cái đặc tính mà không bao giờ nó đổi được hết. Làm gì làm cách không thể nào nó đổi được cái này. This characteristic is so important. Oh, they back already? Hả? Về rồi hả? Okay. This is one characteristic about the ego that can never change. You can never change this, no matter what you do. Will never change. Bất cứ cái việc làm cái gì, cái đặc tính của ngã này nó không bao giờ nó đổi được hết. What is it? Yes, Jimmy. Không bao giờ vừa mãn ý hết. Yeah. What? Excellent. It always thinks it's right. It's never wrong. No matter what, it's always right. Think about it. You cannot possibly be wrong. Cái đặc tính đó là nó không bao giờ nghĩ cái ngã mình bao giờ nghĩ mình đúng hết. Mình không bao giờ sai hết. You disagree, Curtis? What about the time when you know you're wrong? There's nothing to stop him once he got to the top. That was it. But I mean, most people every day you don't always think you're right. There's people around you that check what you do. That's why you're wrong. That's why you're wrong. The Qin Shi Huang, the Qin emperor, the first emperor, was dependent on a lot of people. In the historical books, he says he has ultimate power to a certain point. But you don't realize the realities of life is that you need to depend on your girlfriend, your wife, on certain things. You need to depend on your cook for certain things. You need to depend on your attendant for wearing clothes and so on. Because you don't realize it. When people put on clothes the wrong way, only certain people clothe you the proper way as an emperor. So you have a lot of dependencies. Externally, people look at you as you are powerful and no one can stop you and do as you please. Actually, you are dependent on very subtle ways on a lot of people. My point is that Qin Shi Huang, that the Qin emperor is no different from you and me. We are emperors in our mind in certain ways. Think about it. You are an emperor in your house. This is why we go out, and John, he works hard so that he can buy a house, get a place, get his own car, and he says, when he goes home, he says, it's good to be the master again. Sounds familiar? No? Okay, well, that's how I feel. This is how I feel. That's why I still stay in my brother's room instead of getting a house myself. Let me translate in Vietnamese. Ông này cũng thắc mắc, hỏi thắc rất đúng. Người thời nay ta sang suy nghĩ, tôi nói là cái đó là cái ví dụ tôi cho nó hơi cực đoan một tí. Tại vì ông hoàng đế nào là ông mạnh nhất đâu ai cả tôi nói không. Cái ví dụ tôi rất là thực tiễn. Tại vì như vậy, ngay cái vị hoàng đế đó cũng còn phải lệ thuộc vào người khác. Hoặc lệ thuộc cái gì? Cái lệ thuộc nó rất là tế nhị. Người hoàng đế đó lệ thuộc vào cái người đầu bếp này. Nếu ăn không đủ ngon á, khó chịu lắm. Ok, mình bức rứt mà nói mình là hoàng đế, tại sao bữa nay ăn nó dở vậy sao? Phải không cô? Thì mình đâu có xứng đáng là hoàng đế đó. Tại sao mình hoàng đế mà ăn không ngon mà cái tiểu vương nhỏ nhỏ bên cạnh đó, nó đầu bếp nó hay hơn, lấy đầu bếp nó về để nó làm nó nấu ăn cho mình ngon hơn. Mà cái áo mà không được đẹp á, cũng không được nữa. Phải có cái người thuộc hạ mà biết mặc áo mà cho mình gọn thắt lưng buộc bụng cho mình đàng hoàng á, mình cái xứng đáng một cái tướng giác, cái dáng của một người hoàng đế mới vừa ý được.
Hoặc là cái người bồ của mình phải xứng đáng mình mới được. Nó có cái khuyết điểm. Particular if you're emperor and your girlfriend, your concubine has some flaws, you say, they won't do. So you depend on a lot of things to make you perfect as an emperor according to your standards. You have so many interdependencies. Thành cái người hoàng đế đừng tưởng họ là cái quyền lực của họ nó vô hạn, nó vô giới hạn. Không có đâu. Cái hoàng đế lệ thuộc rất nhiều người, cực kỳ nhiều người. Thì tôi nói tại sao tôi kể chuyện hoàng đế như vậy? Tại vì mỗi người chúng ta đều là tiểu hoàng đế hết. Mọi người cho quý vị đi làm việc để mua cái nhà, mua xe hơi, mua chó, mua vé bay để quý vị khi mà làm việc cực khổ rồi về nhà mà cái là gác chân trên bàn nói tôi làm hoàng đế ở nhà tôi. Ai cũng muốn làm hoàng đế hết. Okay? Going back to the point. The nature of the self is that it's never wrong. At all times. It's never wrong. Cái ngã không bao giờ nó sai hết. Yes, Thomas. I don't know, what about, can there be people who can you be willing to be wrong or admit that you might be wrong? Okay, I'm glad someone is objecting. And the intellectuals are objecting again. Dân tri thức nó bắt đầu nó không đồng ý. Nói là có nhiều khi những người mà nghĩ là mình sai sao? What happens to the people who think, who admit they're wrong? They might be wrong. Không nói có những người, có những người có thể đồng ý là họ có thể sai thì sao? Like I can make an example. Like I had a professor I really respected a lot, and was very influential for me in college. And he was Christian, and I was already getting into Buddhism. But we would have discussions, and then we would kind of state his position and state where this guy was really brilliant. Philosopher, and then at a certain point he would state where I have a difference with you on this point, but I might be wrong. And he could say that. Okay. I mean, people are willing to learn. They're willing to improve what they think. It's not always. Curtis, you're so naive. Yes, John. And that's the truth. I learned that. I realize I am ignorant. For everyday life, I've been watching a fun. It's not a new show, but The Big Bang Theory. There's one guy, Sheldon, the smartest guy in town. He thinks he's right on everything, and the most egotistical guy I see. Right. That's real life. It's so absolute. Yeah. But he's a genius at supposedly in Caltech. But Right. It's real life. We all think we're absolutely right. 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 But what about the cases? His point is, what about the cases where they admit they're wrong or they might be wrong? One, diplomacy, and two, he might know that what he knows may make him wrong. So what does it do? Does it make him right or wrong? It shows he's not totally egotistical, that's all. You see, you guys are so naive. This is why I giggle when I hear you guys speak like this. You guys are naive. When people say, like his professor says, I admit I may be wrong. What he's saying? I'm right again. Am I correct? Yeah. That's all he's saying. I don't care what he says. He could be saying, I'm wrong. Actually, what it means is, I know I'm wrong. Get it, Curtis? It's the nature of the ego. I think so. It's never wrong. It's never wrong. Because you change. If someone proves you wrong and you change, then you think you're right. No. Even though you admit you're wrong, you know you're wrong. There's a no behind it. When you say, I'm wrong, actually it means, I know I'm wrong.
That means you're right again. Isn't that scary? It's cyclic. It's cyclic. It is sick. And cyclic. It is sick. If you're right all the time, something is wrong with you. Agree? Don't you agree with that? If you really think that you're right all the time, yeah, you're hopeless. Yeah. Có người nói, cái người không đồng ý với tôi, người nói là như vậy mà như tôi có người thầy rất là thông minh, rất là giỏi, ông nói cãi lộn với tôi rồi tôi nói về Phật giáo rồi ông cãi, ông cứng lưỡi, ông trả lời không được, thì ông mới nói tôi không hiểu được cái phần này, có thể là tôi sai, có thể tôi đồng ý tôi có thể sai. Thì tôi hỏi lại, khi mà nói như vậy là cái miệng ông nói như vậy có nghĩa là ông sai là ông đúng? Không ai hiểu chuyện này hết đó. Khi mà cái người trí thức mà nói cái gì tôi có thể sai á, thiệt ra cái lời nói họ không phải là tôi có thể sai, thiệt sự lời nói họ là như vậy này: tôi biết tôi có thể sai. Cái chữ tôi biết đó không nói ra, được cái tâm á, nói ra tôi biết tôi có thể sai, có nghĩa là họ vẫn đúng như thường. Cái miệng nói là sai, để cái tâm họ nghĩ là họ đúng. Dễ sợ như vậy đó. Cái ngã mình nó tế nhị độ như vậy đó, nó không thể sai được. Thành bởi tôi hỏi quý vị, nếu như cái bản ngã mình chuyên môn nó nghĩ mình đúng, chắc quý vị phụ nữ không có vấn đề đó không đâu ha? Thường chồng sai cho mình sao mà sai được? See, this is typical women. They always think that their husbands are wrong. If they're wrong, it's because their husband is wrong. John, hold your horses. You want to stay from this? Careful. Thành ra chào như tôi chọc quý vị, cho cái phụ nữ đó, tôi nói phụ nữ thường họ nghĩ như vậy, họ nghĩ là chồng họ sai chứ họ đâu có sai được. Okay? I remember my sister-in-law. She came here for a visit last year, and she said, "We're making a lot of money, and so on, but your brother, your husband, my husband, he's not willing to listen to me. If he listened to me, we have a lot more money than we have right now." You see, and I said, I don't care. It's your money. When you give it to me, and I try to convince him, you don't have to tell me about it. I'm kidding. What's in it for me? You're wrong again. Stupid woman. She doesn't get it. Not translate into Vietnamese. I never assure you that. Yeah, I know. Thì anyway, tôi nói cái gì nghe. Nếu cái người mà chưa muốn nghĩ rằng là tôi biết tôi đúng, tôi biết tôi sai, có nghĩa khi nào tôi cũng biết hết á, làm sao mình sai được? Mấy người nó bình hoạn quá đây, đúng không? Đó là ngã mình đó. That is the evil we're talking about for the last hour or so. It's never wrong. Không bao giờ ngã mình nghĩ nó sai hết. Nó dễ sợ như vậy. No matter what, it's always right. Yes. I see what you're saying, definitely. But in the case of like this one professor, I did sense that, he's a really extraordinary individual. I sense that there was some genuine humility about his position. And this is why you're still so naive, my friend. You haven't lived in the world long enough, like I have. No matter what he says, there's this little thing. You got it, Curtis, you see. I know I'm right. I know I'm right. He's wrong. No matter what he says, it's always a sentence between parentheses. I know. I could be wrong. I know. I might be a little bit wrong. I know. I don't know everything. I know.
You are wiser than I am. It always that I know that precedes everything. As long as you still have that, the ego is still right. What if he's really given that I, like say to the Christian God, so it's not? Then he's totally stupid. Those people is even worse. I'm kidding. I can't think of a reason why I should relinquish my ego to the Christian God. You know what it really means? I relinquish myself to the God. Sounds familiar? There's still an I in there. What are you talking about? I mean, this is why I call you naive. There's an I. This is an I who relinquishes himself or herself to the God. And so the Christian God falls asleep, and the I wakes up and says, hey, here I am again. Sounds familiar? Ông này ông nói là ông này tôi tin thiệt sự, ông thầy của tôi là ông có sự khiêm tốn ở trong. Ông nói là tôi sẵn sàng bỏ cái cá nhân tôi, cái bản ngã tôi phục vụ cho Thiên Chúa. Tôi nói thì ông vẫn còn ngây thơ quá đi. Ai phục vụ cho Chúa, ai đã bỏ bản ngã, vẫn có cái chữ, vẫn có chữ tôi ở trong. Tôi phục vụ, tôi tin cho Chúa. Cái ngã nó vẫn còn đó như thường, đâu có chạy đâu được. Any other objections? Yes, Curtis. What's the alternative? Not much for you, honey. I mean, ngoài gì mình có cái cách nào, có cái lối thoát nào? Tôi nói đối với ông có lối thoát nào thế đó. There's no worldly alternative to it, because remember earlier, text said that the text is the celebrity in front. He says the world is built upon the ego. If you stay within the world, there's no alternative. To get out of the world is the only alternative you have. Thành ra hồi nãy có người nói là cái thế giới này do cái ngã nó tạo dựng lên. Tại hồi nãy cái ông mới tới đây ông hỏi là cái cách lối thoát là cách nào, thì tôi nói nếu quý vị muốn ở trong cái thế giới này thì không cách nào thoát nó được hết. Muốn thoát là phải ra khỏi cái thế giới này mới thoát được. 如庆，你有问题吗？嗯嗯。对不对呀？是不是？我觉得说，如果说起心动念的时候是下列，那么自我离这个起心动念的时候距离多远？它的距离有多远？距离就是它的那个差距呀。嗯哼。好像从我们的这个自我一直到那个不要那个起心动念，它的差距有多远的意思？是不是靠近了嘛？它的意思。很近。没有什么距离。没有这么长的距离。没有什么距离。没有什么距离。是统一性的。对。Depressing, huh? Depressing, huh? Depressing. You know what depressing means? She asked a question. She says every single motion of a movement of the mind is an offense. Versus the ego. Is there any distance between them? I say there's no distance whatsoever. It's just all one thing. And she didn't get it. I say, are you depressed?
Okay, who else has a question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, Jasmine. How can you see your no self? I don't. How can I see you? Are you asking me directly, personally, or you're talking in general? I'm very defensive by now, as you notice. Cô này cô hỏi tôi về làm sao mình thấy được cái vô ngã. Tôi hỏi thẳng cô hỏi tôi là cô hỏi đại khái. Nếu tôi hỏi làm sao mà thầy thấy được cái vô ngã, tôi nói tôi chưa thấy được cái vô ngã. Còn nếu mà hỏi đại khái tôi còn trả lời tầm bậy tầm bạ được. So if she asked me directly, how can you personally see the no self? I say I can't see the no self. If you ask me generally, I can give you book based answers. Yes. So what's the nature of your question again, honey? General question. How can people see the no self? There's a methodology to develop that kind of detachment from the self. That's available in Buddhism. Phật giáo có cái phương pháp để cái vị giúp cái vị xả được cái chấp vào cái ngã của mình. Có cái phương pháp đàng hoàng nhé. Just like everything else. Just like building a house. There's a methodology behind building a house. Giống như cái vị xây nhà cũng vậy, có cái phương pháp để mới xây nhà. Okay? Would you agree with me in general? Let's say you decide on one day that you decide to build a house. Quý vị đồng ý với tôi nếu một ngày kia quý vị quyết định rằng là muốn xây cái nhà. Okay? Naturally, over time, we develop the methodology to build a house efficiently. Thì trong cái lịch sử nhân loại này, thì trong cái thời gian thì tự động mình tích tụ những cái tri kiến cái của mình để tự động mình có một cái phương pháp xây cái nhà rất là hay. Okay? Same thing. If people aspire for a no self, then of course there's a methodology that has evolved over time to bring us there. Còn giống như cái vị một ngày đó mà quyết định là mình muốn tới cái vô ngã thì đương nhiên sẽ có một cái phương pháp để hướng dẫn chúng ta tới đó. And this methodology has evolved over billions upon trillions upon gazillions of kalpas already. Cái phương pháp mà nó đưa tới vô ngã này, nó được biến đổi từ hằng hà sa số triệu, hằng hà sa số na do tha kiếp. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? I want the methodology. You want methodology? Phương pháp gì vậy? In Buddhism, Buddhism is the only religion that describes accurately how the self functions. Phật giáo là một cái tôn giáo duy nhất. Xin lỗi quý vị. In the history of mankind, Buddhism is the only religion that can most accurately describe what the self is and how it functions. Cái Phật giáo là cái tôn giáo duy nhất trong cái lịch sử loài người mà có thể mô tả một cách rất rõ ràng những cái đặc tính của ngã và những cách làm việc của ngã, cái hoạt động của ngã nó ra sao. Okay. Once you recognize what it is, then you can destroy it. Một khi cái vị nhận ra được nó rồi, là cái vị có thể phá nó. All right, does it answer your question, Jasmine? Để hỏi cô Jasmine là nếu trả lời được chưa? Cô đồng ý với nó. Nếu quý vị biết nhận thức ra được nó chạy không được.
If you can recognize your enemy, you cannot run away from you forever. Cannot. Yes. Is it like when we talk about dealing with these demons, you say we don't destroy them or crush them, we're subduing them. But in the case of the ego, you want to destroy it, not to subdue it. Okay. So what's your question? You want to destroy the ego or subdue the ego? Can I have both? Can I have both an ego and destroy it at the same time? First destroy it and then have it subdued? Or destroy and have it subdued, or subdue and have it destroyed? I don't care. I can be wishy-washy too. Mm-hmm. Yes. But you know, the ego is very tricky, very subtle. When you think you got hands on it, it sneaks out in a form you didn't. Yeah. This is the kind of thing that I cannot answer you, frankly, because if the more I answer you, the more smart aleck you become. Có những ông này ông hỏi làm sao mình, thầy giảng pháp, thầy nói là gặp ma quỷ thì không diệt nó, không có giết nó, đừng ngã thì đòi diệt nó. Tại sao kỳ cục gì có sự mâu thuẫn như vậy? Về tôi hỏi về ông muốn vừa có ngã vừa diệt nó, vừa muốn giữ nó lại hả? Ông nói có cách nào khác không? Thì cái ông khác mới giơ tay ông nói là nói như vậy thì làm sao mình có thể mình có sự trung dung ở trong. Tôi nói những câu hỏi này tôi trả lời không được, tại tôi trả lời càng nói ra cái vị càng trở thành quá thông minh. Okay. Có những cái hiểu biết quý vị phải làm quý vị mới hiểu được, không phải nói. Có những cái trong cái Phật giáo mình có hai cái phần hiểu biết, quý vị không hiểu. Cái Phật giáo có phần là quý vị hiểu là theo cái lý thuyết, theo cái sách vở mình hiểu được cái đó. Còn có những cái hiểu mà không có trong sách vở, không có nói ra. Chỉ những người mà biết rồi mới dẫn đường đó, mình làm như vậy sẽ hiểu. Không làm sẽ không hiểu. Ai mà chịu làm sẽ hiểu, ai không chịu làm sẽ không hiểu được. Phật giáo có hai cái loại hiểu. Thành cái câu hỏi mà ông này hỏi là thuộc cái loại mà không thể nói được mà phải làm. Đừng có tưởng những người mà học Phật giáo nói tôi là đọc sách này, tôi là học kinh 20 năm rồi, 30 năm rồi đó. Tôi là 50 năm tôi học cách học kinh điển, tôi nghiên cứu cái đại tạng, tôi là hiểu từ tôi đọc từ đầu chứ tôi đọc thuộc lòng luôn, tôi học hết tất cả rồi, không có gì mà tôi không biết hết đó. Cái đó là một cái phần mà mới biên ra thôi, cái phần chưa biên ra chưa đụng tới nổi. Cái trí huệ mà chân chính là cái phần không biên ra. Cái phần biên ra chỉ là gọi là giống như là ăn khai vị vậy thôi đó. Chứ còn cái bún bò Huế đó, cái môn chính đó, bún bò Huế đó là nó sau này. Thế Phật giáo thú vị vậy sao? Đã không? Phần phải làm mới thấy được. Không làm không hiểu được. Không làm không nhận. Dễ sợ không? Tuyệt vời. Thành ra ok. Ai thắc mắc gì không? Mình giờ đầu mới nói tới cái diệt hoài cái tụi mấy người tiếng Anh, mấy người tiếng Tàu ta hiểu, ta ngồi ta đợi mình cười với nhau, cười lui cười tới, đã dễ sợ. Mình chọc họ đấy, cười tí cười lui cười tới, cứ nói tao bậy tao bạ đi không sao hết. Mấy cô này hiền dễ sợ. Bây giờ bên kia họ bắt đầu nghi rồi, chắc tụi Việt Nam nó mưu toan gì đấy. Mỗi lần mà cười nhưng mà lại học trò cái bà da trắng tóc bạc đó, bà bực lắm, ông nói có gì vui phải cho tôi cười chung nhá, vì cười riêng mình đâu có được. Tại nhiều khi tôi muốn cười tôi giả đò tôi cười để chọc bà chơi rồi. Nói muốn hỏi gì không?
Ngồi nó tán dốc một tí đi, hỏi đi. Cô này hiền quá. Okay, any questions? Yeah, what did you say? Roberto gave up on me. He said, I don't know, he's up to his tricks again. I'm not buying this. I was telling him in Vietnamese, I said, I gave them an answer in about 2 sentences, and I said, I want to keep on talking about something else in Vietnamese so that all the English and Chinese people would be curious and they want to hear them. I want to hear us laughing and talking, have a good time, and they get jealous and want to learn Vietnamese. What did I say in Vietnamese? The answer to the question is very important. It's a very important part. Buddhism has 2 major forms of knowledge. One is spoken, meaning that you hear it somewhere or you can read it somewhere. All right? It's very easy. You look up the Tripitaka in Chinese, in Tibetan, in English, or you pick up a sutra and you read, like John likes to do. You pick up, oh, this is interesting. That's Buddhism. This is real Buddhism, right? That's not real Buddhism. Okay? And that's one knowledge. And the second kind of knowledge is from doing, from practicing. Then you acquire a second kind of understanding and knowledge that's not written anywhere. So if you hear people say, I've been studying Buddhism inside out, I've been reading sutras, I've been researching sutras. Let's say the intellectuals like Thomas says, we academian people, we have thousands upon thousands of years of research on Buddhism. We know everything about Buddhism. Our store of knowledge about Buddhism is incredible, right? It's written it's documented in our library, theses, everything else. There's so many papers and theses on all kinds of Mahayana texts. We know more about Mahayana texts than you do, you Buddhists do. That is true. On the written part only. The written part of the knowledge is a superficial part of the knowledge. The real knowledge is the unspoken, the unexplained, the undocumented knowledge, which is boundless. There's no bounds. So your question pertains to the second part of knowledge. That's why I can't explain it to you. When you get there, you'll be given instructions on how to proceed. You're not there yet, tough luck. It's meant to be done, not to be understood. Tại sao có hai cái loại trí thức khác nhau? Cái trí thức để mà nói là trí thức nó nông cạn, cái hiểu biết nó nông cạn. Cái trí thức mà làm là cái vì khi nào làm tới đó rồi mới được dạy phương pháp để mình làm tiếp. Không làm, không dạy. Bởi vì cái Phật pháp mà cái phần mà trí thức mà không có biên xuống, không có giảng đó, không có nói được đó. Cái trí thức đó nó vô tận. Không thể nào biên xuống được, không thể nào giảng được. Nó vô tận. Tuyệt vời như vậy.
Thành ra những cái người mà chân tu, người ta không bao giờ hãnh diện về cái sự trí thức của họ hết đó. Tại sao? Cái trí thức mà họ nói ra được á. This is why the true cultivators in Buddhism, they're never proud of their own knowledge of Buddhism. It says, I'm a Tripitaka master, I'm the expert in Buddhism. Never. Why not? Because whatever they can explain to you is this much of Buddhism. That's it. It's a grain of sand's worth. That's it. Nothing to be proud of. Any question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, we have 20 more minutes, and then we try to stay on time today because I know Curtis have things to do, places to see, on Sunday afternoon. Me too. You see, let me tell you, let me remind you, all of you. Okay, you have to do. We talk here. Remember. The theme here today is there's something called no disobedient conduct. Phần nhớ ngày hôm nay mình nói chuyện vô vi hành đó, nghĩa là mình không đi theo ngược lời dạy. This is why it's here. It says, if you follow the instructions, you will be able to get rid of your ego. If you give an instruction, you say, let me think about it. This part I like, this part doesn't make sense. I will do what makes sense to me. The part that doesn't make sense, I won't do. Won't make it. It's the part that doesn't make sense to you that's creating obstructions in the first place. And yet, you stick your head head first into it. That's how smart we are. Sounds familiar? I better know what I'm doing. I ain't going to take chances unless I know what I'm doing. You're obstructing yourself. No one else is obstructing you. Thành ra trong ngày hôm nay mình nói về cái phần này gọi là vô vi hạnh. Nghĩa là sao? Nghĩa là trong cái tinh thần này là những cái lời mà được chỉ dẫn đó, mình theo những lời đó mình sẽ hiểu, mình sẽ tiến bộ. Tại vì cái thân ngã mình, cái ngã của mình, nó không chịu nghe lời. Nó nói là cái nào mà có lý tôi mới làm được, cái nào không có lý tôi không làm được. Nói cách khác, ngã nó thích thì nó làm, không thích nó không làm. Chính cái không thích đó là cái nó đang tự cản trở lấy, chứ không ai cản trở mình hết. Mình tự cản trở mình lấy. Đừng có nghĩ là oan gia trái chủ, thì nghĩ đó là cái phụ duyên thôi. Cái cản trở chính là của mình. Mà nói là mình không thích, mình không tin. Cả nó vô lý. Mình biết mà. Remember, it's the ego. It's not about the past predators or the ghosts and the spirits. It's you who's stopping yourself. It says, I don't believe this because this doesn't make sense. Why? Because I know. You can't convince me otherwise because I know. Okay, any questions? Ai Kim thắc mắc? Yes. Because I should use this. Just back to this question that I don't know, wondering whether the ego is always right, if that's really the most fundamental aspect of the ego. But the example with like my professor, because I view myself sort of similarly, and wondering if faith would cast a different light on it, or if it's just the same thing. I'm just saying the same thing again. But like for myself, what if I say that I have faith that anything I say, anything I believe might be wrong and probably is wrong in some context? That's still just I having faith. That's still the ego producing that. Who else is saying that?
Nobody else. It came from your mouth, not mine. But nobody... Who's making the assertion? Yeah, I am. Okay, thank you. Next question. You're still struggling with that, aren't you? Everything starts with an I. Everything revolves around I. You can rephrase it. There's an I at the center. What else who else can it be? Certainly not mine. Yeah. I'm pretty sure it's me. So even at the center of faith, there's the ego. Yes. Who else? Who else can have faith? Yeah, okay. Ông hỏi ngoài vậy chứ còn cái lòng tin là sao? Lòng tin nó có phải là ngã? Tôi nói vậy ai tin đây? Nó luôn nó tới phải có ngã ở giữa, xung quanh nó muốn biến dạng nó vẫn có ngã ở giữa chứ tôi chạy nó không được. Yes, next question. So does that mean if a Jewish husband's all alone in the woods with nobody to hear him, he speaks his mind, he's still wrong? He speaks his mind and he's still wrong? A Jewish husband. A Jewish husband. So what's the humor behind it? That's what I'm asking. Is he still wrong? Because his wife says he is. This guy's humor is too much for the Buddhists. we Buddhists we don't make comments about the other religions. It's not wise, especially when it's decided by someone you can't really trust where he's coming from. I'm kidding. Okay, next question. Có ý kiến gì khác không? Yes. Maybe we should get back to the sutra lecture. Okay. So why does a non-disobedient conduct would not cause obstruction? Tại sao mình nói mình có một cái vô vi hành thì mình không tự cản trở lại? Thì nhớ rằng mình là người cản trở mình chứ không phải ai cản trở hết. Because ultimately we obstruct ourselves. We cause our own regression. We cannot blame anyone else. Nói cách khác là mình tự cản trở lại, không thể nào trách người khác được. Okay. Number 3. What's another condition for non-retreating? Thứ ba, làm cái duyên nào để mình bớt cái sự đắc được cái bất thối? We often recite sutra and dharma. Thường tụng kinh pháp. What does it mean? Có nghĩa là sao? How does that often help with non-regression? Làm sao tụng kinh pháp, thường xuyên tụng kinh pháp sẽ giúp mình bớt cái sự bất thối? Why is that? Just do it and you know. Làm tự động sẽ biết. Number 4. Ngồi suy nghĩ. See, so typical, all of you, especially Danny. He says, often recite Sutra and Dharma. I'm not sure I understand this. Let me think. Cái gì bởi thường quý vị nghe cái câu nói là thường tụng kinh pháp đâu, nó cái nghĩa là sao? Ngồi suy nghĩ, ngồi cái vò đầu suy nghĩ hoài chưa ra, chừng nào suy nghĩ ra mới làm. You're not going to do it until you understand. Right, Danny? No? Are you awake? Okay. And this is the thing. Again, it's part of the thing. If you just recite sutra and practice the Dharma, then you understand why. Last week, if you walk in here in a Chanchi hall and meditated for a few minutes, half an hour or so, you see why people meditate. Có nhiều khi quý vị phải tới làm, quý vị mới thấy được tại sao ta làm.
It's not meant to be advertised, không phải quảng cáo nói hết tất cả quý vị đâu. Nhưng khi phải tới làm, phải thử mới biết được cái hương vị. For example, that young lady who came here, flew here from Michigan. Cái cô hồi nãy mới mà có lời cáo giả đó, cáo từ đó, là bay từ đây tới Michigan, đi chơi vậy thôi, tới đi chơi một vài bữa thôi. She came here just for fun, just for the explore, because she heard about this bhikshuni here that she admires. When a bhikshuni here, she says, the bhikshuni told her, said, you like meditation, I think you should come here and check it out. That's all she said. Như sư cô Như Hương, cô khuyên cái người Phật tử đó, học trò của cô nói là tôi biết cô thích thiền, cô nên tới coi thử cái pháp thầy Vĩnh Hóa là sao. And so she flew. She took arranged for vacation, bought a plane ticket to fly from here, from Michigan to here. Walked in here and meditated for a few hours. For 2 hours, she couldn't take it. She left. Thì cô đó bay tới đây xong rồi chở phi trường về đây rồi xong rồi cô vào cô ngồi thiền, hứng ở ngồi thiền 2 tiếng đồng hồ, đau có chịu không nổi, bỏ chạy. And before she left, she lucked out. She listened to the instruction. That's why she came here in the first place. Để cô hên lắm. Cái bữa 2 cái giờ mà trước khi mà giảng pháp là cô vào cái giờ thứ 5 giờ đến 7 giờ là cái giờ ngồi 2 tiếng đồng hồ, cô chịu không nổi, cô xanh mặt luôn, đau quá đi. Xong mà hên cổ là sau 7 giờ chúng tôi có giảng pháp từ 7 giờ đến 8 giờ. Bữa tối nó nói chuyện hình như tới 9 giờ, hơn 9 giờ luôn. Thì giảng pháp cho họ nghe hơn 9 giờ luôn. Thì cô nghe pháp cô thích. Okay. Some things you need to do. Like Curtis, he has to come here and he has these questions that John keeps on telling you about. His answers are nonsense. Getting out of the wheel, forget it, man. I love the wheel. You cannot convince me otherwise. Okay? And you just have to come and do it. Then you understand why it makes sense to some people to do it. Okay? Yeah. When you often recite the sutra and the dharma, mỗi khi mà quý vị thường xuyên tụng kinh với pháp á, you know what happens? Chị sẽ ra quý vị biết không? You're clearing the air around you. Mỗi cần quý vị làm như vậy là quý vị đang tẩy sạch cái không khí xung quanh quý vị nữa. That's what you do. You clarify yourself, you cleanse yourself. Quý vị như tắm rửa cái tâm của mình vậy đó. When you do that, you purify yourself of retreating thoughts. Khi quý vị tắm rửa cái tâm mình như vậy, thì quý vị đang rửa sạch những cái tư tưởng mà nó thối lui của mình. Okay? See, you excel at knowing how to take a bubble bath. Quý vị biết tắm bubble bath là gì ha? Everyone knows I'm talking about. Tắm bubble bath thì biết làm rất là khéo. First you draw water, and then you draw in the bubble bath and see the bubbles, and you go in and you put on your iPod like Danny likes to do. You lie down, you have a pillow, and you lie down and you close your eyes. See? If you like, yes. I'm not against it. The point here is that there is, you know how to take care of your body, but you fail to develop the knowledge to take care of your mind. Quý vị biết không, chúng ta rất thông minh, ta rất giỏi lắm, ta biết những cái phương pháp để mà bồi dưỡng cái thân thể chúng ta. Nếu quý vị không chịu đi học cái phương pháp để bồi dưỡng cái tâm của quý vị. The mind needs nourishment as well. The mind needs nurturing as well. And this is why people are so unhappy. Vì vậy, cái cuộc sống của người thế gian đó, nó cực khổ lắm. Because
You nourish yourself physically and materially, but you starve yourself spiritually. Tại sao khổ như vậy? Tại vì quý vị rất là khéo léo mà tự đem cái dinh dưỡng cái thân thể mình, đem cái đẹp đẽ để bồi bổ cái xác thân mình. Nhưng đều quý vị thiếu cái sự hiểu biết để mà bồi dưỡng cái tâm của quý vị. Thành ra cái tâm quý vị nó nghèo, nó khổ, dễ sợ lắm. That is why your body is so well nurtured, but your mind is so deprived. This is why you're so unhappy. Bởi vậy, quý vị rất là cực khổ. Okay? I saw a person right there this afternoon. The moment she walked into the chan hall, I looked at her and said, oh boy, what an unhappy person. Cái ngày đầu tiên mấy cô đó tới đây, tôi nhìn cô này, tôi biết cô này cực kỳ khổ. Tôi không biết tại sao, I don't know why. But you think you have money in the bank account, you have a nice house, you have a good job, and people, your friends and your family loves you. You think you got it made? No, you don't. You're so deprived spiritually. You're so lonely emotionally. You may have family, you may have relatives, but you can't open up to anyone. Anyone have that feeling? Quý vị biết không? Quý vị có nhiều người đầy đủ vật chất dễ sợ lắm. Có gia đình, có bạn bè, có thân thuộc, có việc làm, có tiền, có bạc, có nhà, có cửa, có xe, có hơi. Nhưng có nhiều người sống mà không thể nào thổ lộ được cho ai hết. Có ai như vậy không? Don't raise your hand. I'm here like that. Okay? And this is the tragedy of modern day's life. Okay? You pursue the materialistic thing, the external things, but you neglect your mental health. Cái cuộc sống hiện đại nó như vậy đó. Quý vị quá chú trọng cái vấn đề vật chất đi, mà quý vị quá không chú trọng cái vấn đề tinh thần, cái tâm linh của quý vị. Vì vậy ai cũng khổ dễ sợ. I saw a person so unhappy. Thấy một người khổ sở, khổ não dễ sợ, buồn khổ không thể tưởng được. And she wrote me a check for, I can I give you something? I said, okay, well, thank you so much. Tử tế tới ngày thứ nhì tới, thầy con biên thầy check cúng như thầy. Tôi mừng quá rồi, rồi sao có người sao mà rộng lượng như vậy. I saw such an unhappy person, một người buồn, một người khổ sở dễ sợ, thấy tội dễ sợ lắm. Rất thông thường sư cô à, cuộc sống ở ngoài như vậy. Mình thấy mình phát tâm từ bi sao được? Mình thấy tại sao mà sống mà khổ như vậy? Tại sao mình có thể mình hy sinh tất cả, mình bỏ hết tất cả, mình làm việc cực nhã như vậy, làm biết bao nhiêu tiền, bao nhiêu mà mình vẫn khổ như vậy? Làm cái gì? Đồng ý không? Chẳng phải xuất gia như mình tốt hơn. So I saw someone like that, and I said, I felt bad. I felt bad for her. I said, my goodness, I used to be like you. I used to go after money. I used to go for fame. I used to go for power. I used to go for all these, after these desires. And in the end, I felt empty inside. I felt so unhappy. What a life. Wake up. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? All right, you have no question, we can stop. Không ai có thắc mắc gì mình có thể ngừng là ngày hôm nay. Yes? No questions? Are we sure? No question one. No question two. Twice. Who has number three? Can I hear number three? No questions. Solved. Mr. John Lin.
Thanks. So we get up and do the translations for these people here. We try to help them send to the Pureland. Và chúng ta đứng dậy hồi hướng công đức để giúp cho mấy cái nhóm người bên này họ đi vãng sanh. Okay, thank you for coming. Cảm ơn quý vị đã tới tham gia. Page 30, we transfer here, and then we, I should go to the next screen. Excuse me. I know, F4, Alt F4. Okay, there you go. Oh well, it's almost there. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the 4 kinds of kindness above, aid the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution part is done, be all born in a land of utmost bliss. Page 38, please. Mở trang 38.